Chị nghe về vấn đề năng lượng không dây, gọi là chuyển giao năng lượng mà không cần có dây. Đó là mình nói cái cách gọi là ở đây là dành cho những trang thiết bị di động, là những trang thiết bị đã có một cái nguồn năng lượng riêng. Ví như từ nhà máy nhiệt điện này đi, mình chuyển năng lượng tới một cái trạm biến áp đi, mình không cần có dây. Mình không cần có dây làm chuyện đó. Và mình chuyển giống như kiểu là mặt trời đã hút, trái đất. Mặt trời đã vô tình chuyển tiếp cái nguồn năng lượng đến tâm trái đất, và tâm trái đất cũng vô tình chuyển tiếp một cái nguồn năng lượng đến mặt trời. Đó là lúc các anh chị thiết kế một cái phân tử cho nó có hai cực đó, thì tôi nói với các anh chị hồi lần trước đó, có hai cực gọi là hai cực lạnh đó, còn xung quanh đó là nóng. Còn chính giữa thì nó có âm một cái phần muối, nó nhỏ thêm một cái phân tử thôi. Rồi những phân tử đó va chạm với nhau tạo ra điện, đó gọi là điện nguyên tử của các anh chị đó. Nhưng mà điện nguyên tử này là mình không có xài nguyên liệu hạt nhân, mình không có làm giàu uranium, mà mình chỉ ăn vô cái chuyện vận tải của những phân tử va chạm với nhau và tạo nên nguồn điện. Đó là vô hình trên cái nhà máy điện này mà có thể truyền điện đến một cái trạm biến áp là không cần có dây, là chỉ cần một cái tần số xác định về cái gọi là cái lực trọng lực, cái lực từ đó nó đi ở cái tần số nào, thì mình cài vô đúng cái tần số đó là mình nhận được năng lượng thôi. Là vô hình chung là mình không cần có dây, là mình sẽ dẹp luôn những cái gọi là cái nguồn năng lượng mà có dây đó, tức là mình xóa sổ dây điện trong các thành phố luôn. Đó là mình chỉ xài vậy thôi, tức là những cái trạm biến áp, những cái bình hạ thế, những cái vùng hạ thế đó, là sẽ không cần có dây, xài có dây. Thậm chí khi mà các anh chị hạ thế vô trong nhà luôn đó, thì các anh chị lại dùng một cái nguồn điện ở trong đó. Ở đây là mình nói giống như cái điện thoại thôi, mà các anh chị muốn ghim điện, các anh chị sạc vô cái điện thoại mà không cần có dây. Bắt buộc cái điện thoại phải có một cái nguồn riêng, rồi từ cái nguồn đó nó mới nhận cái năng lượng, nhận cái lực từ trường từ cái nguồn khác truyền tới, rồi cái nguồn đó nó mới sinh ra điện, nó mới sạc cho cái động cơ của mình. Mà nếu mà cái động cơ không có cái nguồn là nó sẽ không bao giờ gọi là hoạt động được, nó sẽ không có nhận năng lượng được. Ở đây mình tách biệt rõ nha, tức là nó phải có cái nguồn, giống như cái điện thoại phải có cục pin vậy đó, rồi mình sạc vô cục pin đó, chính cục pin đó nó mới gọi là nó kích hoạt được cái điện thoại. Nếu mà các anh chị nói năng lượng không dây là các anh chị xài, các anh chị không cần cái nguồn là không được. Vì có cái máy không, nó không chạy được đâu các anh chị, phải có cái nguồn, tức là mình sạc từ nguồn này qua nguồn khác, mình chuyển giao năng lượng từ cái nguồn này qua nguồn khác. Cái này các anh chị phải rõ mới được nha. Thì chuyển giao bằng cái lực từ đó, cái lực từ sẽ làm xoay cái phân tử ở trong cái nguồn, tức là nguồn này nè là cái nguồn điện đầu tiên. Ví như nhiệt điện đi đó, nhiệt điện chạy bằng nước, đó là cái nguồn đầu tiên, nó sẽ phát ra một cái lực từ để làm xoay tất cả những cái nguồn điện xung quanh đó, là có thể hàng trăm cây số bình thường đó, hàng trăm hàng ngàn cây số là chuyện bình thường, nhưng mà các anh chị ăn đúng cái tần số là nó có thể bắt được đó. Khi mà phát ra rồi nó xoay được cái nguồn điện kế tiếp, rồi cái nguồn điện kế tiếp khi mà nó có điện đó, nó lại xoay tiếp tục để mà nó sạc cho động cơ. Tức là từ nguồn này chuyển giao qua nguồn kia, không cần có dây, mà phải có cái nguồn mới được nha, chứ cái máy, hai cái máy không có chuyển nhau được, phải có cái nguồn. Còn cái chuyện mà hai cái phân tử mà cọ sát với nhau mà để cái phát hiện ra dòng điện, thì cái điện đó điện nguyên tử hạt nhân của các anh chị đó. Bây giờ tôi có điện thoại rồi, nhưng mà cái mục tiêu của cái phần điện không dây này, năng lượng không dây này, tôi chỉ nói đơn sơ vậy thôi. Tại vì phần hồi trước mà để làm ra cái phân tử mà gọi là nó xây cái động cơ vĩnh cửu đó, là hồi đó tôi đã nói với các anh chị rồi. Bây giờ mình làm thêm cái phần này nữa, là kể như là mình có những cái gọi là cái nguồn năng lượng không dây. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Video clip kế tiếp là tôi sẽ nói về vấn đề là nội lực và ngoại lực của một chính trị gia. Chào các anh chị.